cha vui cả ngày, một vài tiếng khóc mẹ lo hằng đêm, thầm cầu mong cho con sẽ an lành, chín tháng sinh thành một đời yêu thương. Một vòng tay lớn ôm con bao lòng, một bàn chân to cho con tập đi, dù ngày mai khi con lớn nên người, nhưng với cha mẹ vẫn mãi. Hôm nay là ngày sinh nhật của cháu nội, ông bà nội cũng chúc cháu khi được một tuổi mới, chúc cháu hay ăn sống đơn, cầu xin Chúa ban cho cháu khỏe, xinh đẹp, học giỏi, ngoan ngoãn. Đã được tròn một năm tuổi, ông bà cũng chúc cho cháu mau ăn sống lớn, khỏe mạnh, học giỏi, lớn lên trở thành hoa hậu của ông bà nội. Ông bà nội rất phấn khởi. Ông bà nội yêu cháu nhiều. Một vòng tay lớn ôm con vào lòng, một bàn chân to cho con tập đi, dù ngày mai khi con lớn nên người, nhưng với cha mẹ vẫn mãi bé thơ. À ơi, con ngủ cho ngoan, giấc mơ sẽ mang đầy lời mẹ ru. À ơi, mãi mãi chúng ta một gia đình nhỏ, một hạnh phúc to. À ơi, con ngủ cho ngoan, giấc mơ sẽ mang đầy lời mẹ ru. À ơi, mãi mãi chúng ta một gia đình nhỏ, một hạnh phúc to. Hôm nay là ngày kỷ niệm đẹp nhất của con. Con tròn một năm. Ông bà ngoại chúc con hay ăn trong lớn, ngoan ngoãn và được bình an, và luôn luôn ngoan ngoãn để cho bố mẹ được vui vẻ, và chúc cho các con hạnh phúc. Một hạnh phúc to. À ơi, con ngủ cho ngoan, giấc mơ sẽ mơ. Cảm tạ hồng ân của Thiên Chúa đã ban cho gia đình nhỏ bé của chúng con có được thiên thần nhỏ bé Hana, cũng như là ý nghĩa của tên đã gắn liền với con là món quà của Thiên Chúa đã ban cho gia đình của chúng con. Nhân dịp tuổi thêm tuổi mới thì ba mẹ cũng chúc Hana tài đức như ông nội ông ngoại, nhân đức phúc hậu đoan trang như bà nội bà ngoại, và xinh đẹp như mẹ Hương, ăn nhanh ăn mau tránh lớn như cậu Đạt, và mọi điều tốt đẹp được hưởng từ các bác, các cô, các chú, các dì. Và một lần nữa, ba mẹ chú Hana luôn luôn mạnh khỏe và tràn đầy tình thương yêu của ba mẹ. Ba mẹ mãi luôn yêu Hana. Một gia đình nhỏ, một hạnh phúc.